Tháo kẽ luôn nha. Ừ. Tháo dây dây đồ ra chút nữa, dây đồ ra luôn cho gọn gàng này dây. Lắp vô luôn rồi, lắp vô đây. Chú ý cắm dây này, đếm cũng có sợi dây luôn đó.
một sợi không cần hai sợi kia vô khớp cái luôn vô khớp cái móc dây cái trên.